Chào mừng các bạn đến với một chuyến phiêu lưu dưới biển sâu Deep Sea Adventure. Trong trò chơi này, nhiệm vụ của bạn là khám phá biển sâu, khai quật các tàn tích và kiếm kho báu về. Chúng ta sẽ chơi qua 3 vòng chơi, và sau khi kết thúc 3 vòng chơi, ai là người có nhiều điểm nhất sẽ là người chiến thắng. Điểm sẽ nằm trong các cái mảnh tàn tích này. Chúng ta sẽ sắp xếp tàn tích giống như mình sắp xếp, hoặc là các bạn làm theo cái hình nào bạn muốn cũng được, miễn là sao cho các cái mảnh nó sẽ thành một cái đường. Và chúng ta sẽ sắp xếp từ 1 tới 4. Đấy, dấu chấm như thế này. Nó thể hiện độ sâu cũng như là độ quý hiếm của tàn tích. Những cái số ở cuối này nó sẽ mang nhiều điểm hơn những cái số ở trên này, nhưng mà nó sẽ mang lại rủi ro nhiều hơn đáy biển nữa. Rồi, trong trò chơi chúng ta sẽ có một cái tàu ngầm gồm có 25 điểm khí, 6 meeple đại diện cho 6 người chơi tối đa của chúng ta. Chúng ta có thể chơi được 2 người, các bạn chơi 1 người cũng được. Mình sẽ thử chơi 1 người, nhưng có thể chúng ta chơi 1 người để tự kỷ và xem là mình có thể kiếm được nhiều điểm nhất như thế nào. Những cái meeple này chúng ta sẽ có hình đeo ba lô, thì các bạn có thể nhìn thấy ở đây là cái bình dưỡng khí hướng bên này, và tay đằng trước chúng ta sẽ đánh dấu là đi theo hướng nào bằng cách là xoay xúc sắc 1 đến 3 thì tổng sẽ là 6 tối đa. Đây là những cái mảnh không mang thông tin gì cả. Sau khi mà các bạn lấy tàn tích rồi, chúng ta thay vào. Ở lượt của một người chơi, chúng ta sẽ có các bước sau. Bước đầu tiên, giảm không khí. Chúng ta sẽ giảm không khí ở trên cái tàu ngầm này xuống bằng với số lượng kho báu mà người chơi đang giữ. Tức là trong lượt của mình, nếu bạn không có kho báu nào thì bạn sẽ không bị giảm không khí. Tuy nhiên nếu bạn có 1 kho báu, bạn sẽ bị giảm 1 khí ở đây. Và đây là không khí chung của tất cả mọi người. Người chơi đang ở tàu ngầm sẽ không tốn không khí. Và nếu như các bạn bắt đầu lượt ở mức 0 thì khi đó các bạn sẽ chơi hết lượt và cái vòng chơi sẽ kết thúc luôn. Và lượt của bạn sẽ chính là lượt cuối cùng của vòng chơi. Bước 2, chúng ta sẽ quyết định là đi tiếp hay là quay lại. Thì mình đã nói rồi, chúng ta sẽ quay lại hay là đi tiếp, chúng ta sẽ phải quyết định trước khi tung xúc sắc. Và nếu như mà bạn không quyết định gì nhưng mà bạn tung ấy, thì sẽ mặc định đi theo cái hướng mà meeple của bạn đang chỉ về. Bước 3, chúng ta sẽ tung xúc sắc và di chuyển. Khi mà bạn tiến tới một cái vùng mà đã có người chơi khác đang đứng ở đó, thì chúng ta sẽ nhảy qua và không tính vào bước đi của mình. Ví dụ như mình tung ra, xem nào. Ví dụ như mình tung ra là 5 bước và mình đi 1, 2, chỗ này có người ở đây rồi, nhảy qua 3, 4, 5. Lưu ý ở đây đấy là nếu như bạn đang có kho báu trên người, chúng ta sẽ phải trừ đi với mỗi kho báu. Tức là nếu bạn đang có 5 kho báu trên người thì bạn sẽ phải trừ đi 5. Vậy là cái tung xuất sắc vừa rồi của mình không đi được đâu cả. Mình tung ra 5. Và nếu như chúng ta ở khu vực cuối của đường đi rồi và chúng ta sẽ tung ra một số to hơn thì chúng ta sẽ vẫn dừng ở cái điểm cuối cùng nhé, không được đi ra khỏi map đâu. Bước thứ tư là bước tìm kiếm. Khi này bạn được chọn một trong 3 hành động. Đầu tiên là bạn không làm gì cả, dừng thôi. Thứ hai là bạn nhặt lên một cái mảnh tàn tích. Sau khi bạn nhặt ấy, ví dụ mình ở đây, mình nhặt thì mình sẽ để cái biểu tượng X này vào để thay thế. Và cái này nó sẽ ở trong cái vùng mình đang cầm. Và đây nó chính là cái gánh nặng khiến cho chúng ta phải trừ đi mỗi khi chúng ta tung xúc sắc di chuyển. Và hành động thứ 3 bạn có thể chọn ở trong này, đấy chính là đặt một cái mảnh tàn tích xuống. Nếu như các bạn xem mảnh tàn tích và bạn muốn để lại thì bạn sẽ để lại vào một ô có chữ X mà mình đang đứng. Ví dụ như có mảnh trống như thế này và mình di chuyển đến mảnh đó bằng xúc sắc thì mình sẽ được quyền là chọn đặt thêm một mảnh của mình vào đây thay cho cái mảnh đang bị trống. Như này thì gánh nặng của mình sẽ bị giảm đi. Và sau khi mà một người chơi đã hoàn thành xong các bước 1, 2, 3, 4 mình vừa nói thì sẽ kết thúc lượt và đến với người tiếp theo theo chiều kim đồng hồ. Vòng chơi sẽ kết thúc khi toàn bộ người chơi đã quay trở lại tàu ngầm hoặc là hết dưỡng khí. Nếu như người chơi kết thúc bằng việc tất cả quay lại tàu ngầm thì tất cả người chơi sẽ lật những cái mảnh kho báu này lên và tính điểm cho bản thân trong lượt đó. Và những cái mảnh kho báu này sẽ là của người chơi, sẽ không thuộc về bàn chơi nữa. Trường hợp người chơi không thể quay lại được tàu ngầm và vòng chơi kết thúc do hết dưỡng khí, khi đó những người chơi không thể quay lại tàu sẽ bỏ lại toàn bộ kho báu mà mình đã kiếm được. Bắt đầu từ vị trí xa nhất đến vị trí gần nhất. Sau đấy chúng ta sẽ xếp thành những chồng 3 tàn tích để lên nhau, xếp vào sau cái mảnh cuối cùng của cái đường đi này. Nếu mà chúng ta xếp 3 mảnh và bị dư ra thì nó sẽ tạo ra thành một chồng mới để bên cạnh. Ở các vòng sau thì những cái chồng tàn tích này sẽ coi như là một mảnh tàn tích thôi. Và khi mà các bạn nhặt lên ý, nó chỉ tính là một mảnh tàn tích thôi, nhưng mà điểm thì sẽ là cộng của 3 cái vào. Và sau khi chúng ta đã làm xong các bước đấy thì sẽ đến một bước cuối cùng, đấy là bỏ đi toàn bộ những cái mảnh trống này vào cái hộp game hoặc là một cái chồng nào đấy. Sau đấy chúng ta sẽ thu ngắn cái con đường này lại. Người chơi ở xa tàu ngầm nhất sẽ là người đi đầu ở vòng tới. Chúng ta sẽ quay lại tàu.
và bắt đầu vòng tiếp theo. Trong trường hợp tất cả người chơi đã về tàu ngầm rồi thì người chơi nào về cuối cùng sẽ là người đi đầu ở lượt tiếp theo. Về nguyên tắc thì vẫn là người xa nhất, đúng không nào? Và sau khi mà chúng ta kết thúc vòng thứ 3 của trò chơi này thì trò chơi sẽ kết thúc. Tất cả người chơi sẽ tính điểm. Ai là người nhiều điểm nhất sẽ là người chiến thắng. Khi mà hòa điểm ấy thì người chơi có nhiều điểm từ những mảnh tán tích có cấp cao nhất sẽ là người chiến thắng. Còn nếu mà bằng nhau ấy thì hòa. Và đó là toàn bộ cách chơi của tựa game Deep Sea Adventure. Các bạn thấy sao? Mình thì cảm thấy có vẻ như mình đã thích cái tựa game tí hon này rồi. Và mình hy vọng là trong thời gian tới mình sẽ có tiền để có thể mua được thêm những cái tựa game khác nữa cũng theo chủ đề tí hon như thế này để chúng ta làm các video. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nhé. Nếu thấy hay thì cho mình một like, một subscribe cũng như là đăng ký cái chương trình hội viên để chúng mình có thêm động lực tạo ra những video chất lượng trong thời gian tới. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Bye bye.